Xin chào, là tụi mình On The Mars đây. Những ngày cuối năm 2024 vừa rồi, tụi mình đã có chuyến đi tự túc tới Thành Đô và Cửu Trại Câu. Đây là ga tàu cao tốc Đông Thành Đô. Tụi mình sẽ bắt tàu đi Cửu Trại Câu từ đây. Tụi mình rất bất ngờ vì cuối tháng 12 rồi mà lá vàng ở Thành Đô vẫn còn nhiều quá trời. Ngay ở phía trước ga tàu cũng có rất nhiều cây ngân hạnh đang thay lá. Vậy là tụi mình cũng được hưởng chút mùa thu trong chuyến đi mùa đông này. Từ Hà Nội hay Sài Gòn đều có chuyến bay thẳng tới Thành Đô, sau đó bắt tàu cao tốc tới ga Hoàng Long Cửu Trại. Tàu đi chỉ mất 1 tiếng 45 phút thôi. Mọi người có thể đăng ký tài khoản và mua vé trực tiếp trên app 12306 nhé. Hoặc có một lựa chọn nữa là mua vé bay tới sân bay Hoàng Long Cửu Trại luôn, nhưng vẫn phải quá cảnh ở Thành Đô vài tiếng đồng hồ. Nhiều khi mua vé như vậy còn rẻ hơn nhiều so với vé chỉ bay tới Thành Đô không. Các ga tàu cao tốc ở Trung Quốc lúc nào cũng nô nức người. Tụi mình bị lỡ chuyến tàu lúc 2 giờ 44 phút chiều, thế nên phải đổi sang chuyến tàu 6 giờ 36 phút tối. Lúc tới ga Hoàng Long Cửu Trại cũng đã gần 9 giờ tối. Từ ga này phải mất thêm 2 tiếng đồng hồ ngồi xe buýt nữa mới tới được Cửu Trại Câu. Tụi mình tới được khách sạn cũng là gần 23 giờ đêm rồi. Lúc này chỉ còn muốn nghỉ ngơi thôi. Sáng hôm sau, tụi mình dậy khá muộn. Khách sạn của tụi mình chỉ cách cổng Cửu Trại Câu khoảng 10 phút đi bộ thôi. Hai chú gấu làm bằng lá khô này dễ thương quá đi. Sau khi mua vé xong, tụi mình lên xe buýt tham quan để đi vào trong. Giờ đang là mùa thấp điểm nên cũng không quá đông đúc. Điểm đến đầu tiên của ngày hôm nay chính là Hồ Trường Hải. Ngay khi tụi mình lên tới Hồ Trường Hải thì bỗng nhiên tuyết rơi dày. Tuyết rơi phủ trắng những nhành cây luôn. Tụi mình như lạc vào xứ sở thần tiên nào đó vậy. Ban đầu tụi mình không biết đây là Hồ Trường Hải, thế nên không ở lại lâu mà cứ thế đi tiếp. Những ngày sau nhất định phải quay lại và khám phá lâu hơn mới được. Tụi mình di chuyển tiếp tới địa điểm tiếp theo, đó là Hồ Ngũ Sắc. Mấy bông hoa khô này trông như hoa tuyết vậy. Hồ Ngũ Sắc cách Hồ Trường Hải khoảng 1 km đi bộ. Đây là hồ nhỏ nhất ở Cửu Trại Câu, chỉ dài 100 m và rộng 60 m thôi. Nhưng dưới tác động của ánh nắng cùng các loại đá và tảo trong hồ, giúp nước hồ trở nên đầy màu sắc. Hồ Ngũ Sắc còn được mệnh danh là con mắt của Cửu Trại Câu. Nước của Hồ Ngũ Sắc là do nước từ Hồ Trường Hải thấm qua các dặn đá chảy vào. Nắng chiếu mặt hồ xanh trong vắt, còn tuyết vẫn rơi nhẹ nhẹ. Cảm giác như được tặng quà Giáng sinh sớm vậy. Địa điểm tiếp theo là thác nước Nua Rứ Lảng. Thác nước này nổi tiếng là địa điểm quay cảnh mở đầu phim Tây Du Ký năm 1986. Nhớ như vậy nên lúc hỏi đường tụi mình cứ hỏi thác Tôn Ngộ Không, là mọi người ai cũng ngơ ngác không hiểu.
Thác nằm ngay điểm trung chuyển xe buýt tham quan Nua Rừ Lảng. Một thác nước khá ngoạn mục. Có một đài quan sát trên cao nằm ở phía đối diện, từ đó có thể ngắm toàn bộ thác và phong cảnh phía trên thác. Nhưng rất tiếc là lúc đó tụi mình lại không biết. Một số đoạn thác đang đóng băng dần, chừng tháng sau chắc sẽ đóng băng hoàn toàn. Không biết lúc đó trông thác sẽ như thế nào nhỉ? Sắc thu vẫn còn vương vấn ở vài góc nhỏ. Tản bộ dưới tán cây, bên tai là tiếng suối chảy rì rào. Không nghĩ là tụi mình có thể tận hưởng cảm giác yên bình như vậy tại một đất nước đông đúc như Trung Quốc. Với điểm trung tâm là bến xe Nua Rừ Lảng, xe buýt tham quan trong Cửu Trại Câu được chia làm 3 tuyến. Tuyến lối vào ở phía Bắc, tuyến bên trái phía Tây Nam và tuyến bên phải phía Đông Nam. Tụi mình đã tham quan Hồ Trường Hải và Hồ Ngũ Sắc ở tuyến bên phải rồi. Giờ sẽ lên xe buýt đi về và tham quan tuyến lối vào luôn. Xe buýt dừng lại ở Hồ Tê Giác. Con đường lát ván quanh hồ đầy thơ mộng. Làn nước trong vắt vẫn chảy qua những con đập tự nhiên được tạo nên từ những hàng cây đã rụng lá. Một hàng kinh luân xoay bằng sức nước ngay ở lối vào hồ. Nước hồ thực sự rất trong, có thể nhìn rõ từng chi tiết dưới lòng hồ. Những thân cây bonsai chẳng cần tới bàn tay uốn nắn của con người. Trong lòng hồ xanh còn có rất nhiều những thân cây đổ. Hồ Tê Giác khá rộng lớn với màu nước xanh như ngọc. Hồ có diện tích lớn thứ hai tại Cửu Trại Câu. Chắc mọi người cũng sẽ tò mò về cái tên Tê Giác. Tương truyền có một vị Lama bị bệnh nặng, cưỡi một con tê giác đến đây. Sau khi uống nước từ con suối thiêng bên hồ, ông đã khỏi bệnh một cách kỳ diệu. Ông ta đã để lại con tê giác của mình bên hồ và cái tên cũng bắt nguồn từ đó. Tụi mình đi bộ ngược lại về phía lối ra Cửu Trại Câu và bắt gặp rất nhiều những hồ nước xanh khác nữa. Tụi mình dừng chân bên hồ Lão Hổ. Gọi là hồ Lão Hổ vì có một tảng đá hình con hổ trong hồ. Nhưng tụi mình chẳng kịp để ý tảng đá đó ở đâu. Chỉ thấy nước hồ còn xanh hơn cả hồ Tê Giác.
Nước từ hồ Lão Hổ chảy thẳng xuống một vách đá, tạo nên thác nước Suchang. Thác chảy qua những mỏm đá đủ hình dạng. Góc này trông như những bậc thang liên tiếp nhau, phải không mọi người? Nắng cũng bắt đầu khuất sau núi rồi. Một chiếc hồ bên đường không kịp biết tên. Có cả trăm chiếc hồ lớn nhỏ như vậy trong Cửu Trại Câu. Cửu Trại Câu từng nằm trong lãnh thổ người Tạng, nên có những nét văn hóa Tạng vẫn còn được lưu giữ. Hồ này có cái tên khá là hay, hồ lấp lánh. Đơn giản là vì vào mỗi buổi sớm khi sương tan, ánh nắng chiếu xuống hồ tạo nên những tia sáng lấp lánh. Địa hình Cửu Trại Câu thấp dần về phía lối ra, nên những lớp hồ rồi thác cứ xen kẽ liên tiếp. Địa điểm cuối cùng mà tụi mình ghé thăm trong ngày hôm nay đó là thác nước Rồng Đôi. Tới đây thì trời cũng dần tối hẳn rồi. Cả ngày mải chơi và chụp ảnh nên tụi mình không ăn gì cả. Bụng đói meo nên phải đi ăn tối luôn. Quán cơm này nằm ngay gần khách sạn của tụi mình. Chỉ là những món cơm nhà kiểu Trung Quốc thôi, nhưng cũng khá ngon và giá lại hợp lý vô cùng. Tụi mình thấy mặc dù Cửu Trại Câu là địa điểm du lịch nổi tiếng, nhưng giá cả dịch vụ lại không quá chặt chém. Hay có phải do tụi mình đi vào mùa thấp điểm không nhỉ? Hôm nay tụi mình dậy sớm bắt xe khách từ Cửu Trại Câu đi Hoàng Long. Xe có thể bắt ngay trên đường chính ở làng Bành Phong. Đường lên Hoàng Long tuyết phủ trắng lối rồi, nhiều đoạn đường còn đóng băng khá nguy hiểm. Mất 2 tiếng rưỡi là tụi mình có mặt tại cổng vào Hoàng Long. Hoàng Long nằm ở độ cao cao hơn Cửu Trại Câu, nên tuyết dày và phủ kín hầu hết các vòm nước rồi. Cách cổng vào tầm 15 phút là vòm nước Yến Bin, là một trong 2 vòm nước hiếm hoi chưa bị tuyết phủ. Những vòm nước trong veo đan xen xếp tầng, trông như những chiếc bể bơi nhỏ. Dạng địa hình khác hoàn toàn với Cửu Trại Câu. Hoàng Long có địa hình dốc nên đi bộ khá vất vả. Điểm cao nhất và đẹp nhất là vòng Ngũ Sắc, cao hơn 4.000 mét. Tụi mình phải mua một bình oxy đem theo để đề phòng. Điểm đến thứ hai tại Hoàng Long, hang Sử Sơn. Vốn dĩ dưới lớp băng kia có một hang động nhỏ. Vào mùa đông,
Nước phía trên chảy xuống bị đóng băng, tạo nên một thác băng vô cùng ấn tượng. Lần đầu tiên được nhìn thấy thác băng, tụi mình đã vô cùng phấn khích. Chim và sóc ở Hoàng Long tung tăng khắp nơi. Thời tiết lạnh nên lông con nào con nấy cũng béo ú nu. Bình thường tại Hoàng Long có dịch vụ cáp treo và xe buýt tham quan. Giá vé cáp treo chiều lên là 70 tệ, chiều xuống là 40 tệ. Còn xe buýt tham quan chỉ 20 tệ thôi, nhưng phải đặt trước vì giới hạn chỉ 5.000 vé trên một ngày. Hơi xui là tụi mình đi vào mùa tuyết nên tất cả những dịch vụ đó đều ngừng hoạt động. Thay vào đó tụi mình phải đi bộ từ đầu cho đến cuối. Ngồi đây và tưởng tượng về những thác nước lúc chưa đóng băng. Có một chuyện khá trớ trêu mà tụi mình muốn kể. Một thấp điểm tại Hoàng Long chậm hơn cầu chạy câu. Bắt đầu từ ngày 16 tháng 12 tới 31 tháng 5 năm sau. Và ngày tụi mình tới mới là 14 tháng 12 thôi, nên vẫn phải chịu giá vé mùa cao điểm cao hơn gấp 3 lần. Nên ai muốn tiết kiệm chi phí thì nhớ để ý ngày nhé. Đừng như tụi mình. Sau gần 4 tiếng leo bộ, tụi mình cũng lên tới chùa Hoàng Long Cổ Tự. Đằng sau ngôi chùa này chính là đích đến của ngày hôm nay. Tụi mình không tìm hiểu được quá nhiều về ngôi chùa này, chỉ biết rằng nó gắn liền với văn hóa đạo giáo của Trung Quốc. Tụi mình vòng qua lối đi phía sau chùa và nhân vật chính của ngày hôm nay xuất hiện. Vòm nước ngũ sắc. Vòm nước ngũ sắc nổi bật với những vòm đá vôi xếp chồng lên nhau, dòng nước trong xanh chảy qua những vòm đá. Màu nước của các vòm cũng đổi từ màu nâu sang xanh, tạo nên khung cảnh đầy màu sắc. Nhìn từ trên cao, những vòm đá trông như lớp vảy rồng. Đó cũng chính là lý do mà nơi đây được gọi là Hoàng Long. Tụi mình đi lên trên cao để nhìn xuống vòm ngũ sắc. Từ đây hình dạng và màu sắc của vòm nước lại càng rõ hơn. Gần 4 tiếng đồng hồ leo bộ cũng được trả công xứng đáng. Cảm thấy may mắn vì chỉ sang tháng thôi, toàn bộ Hoàng Long sẽ bị tuyết phủ hoàn toàn. Lúc đó sẽ thật khó để chiêm ngưỡng khung cảnh này.
Ngắm thật đã vòng nước ngũ sắc rồi. Giờ tụi mình leo xuống để bắt xe quay trở lại Cửu Trại Câu đây. Phải leo thật nhanh để xuống kịp chuyến xe cuối lúc 18 giờ. Lúc này là cũng hơi đuối rồi đây. Cố gắng ngắm nhìn nơi này lần cuối trước khi rời đi, và có thể sẽ hẹn Hoàng Long vào một mùa khác. Kết thúc ngày thứ 3 của tụi mình tại đây. Hẹn mọi người vào những ngày tiếp theo nhé.